cha con nhìn nhìn lớn chi anh mà lòng bao thương nhớ. Vì kể từ hôm nay các con chịu đành cảm mất đi một đấng sanh thành. Mẹ hiền ơi, mẹ đã nuôi các con cho được nắm dốc nên hình. Cực khổ gian tuân đến đâu mẹ cũng gắng chịu, mong sao cho con mình sớm mà được nhân. Ơn nghĩa sanh thành nó cao nặng tựa thái sơn, tình tình mẫu tử như biển hồ lan lan. Nghĩa mẹ ơn cha lòng các con khắc ghi nhớ mãi, vì tình mẫu tử thiên liên cao cả trên đời. Không có thiên sinh bằng lòng cao quý của mẹ yêu, dẫu cho con có sai lầm thì người cũng quan tâm. Dù sáng mà cuộc đời trăm ngàn năm cây tính toán nơi chưa làm chết chào quanh năm, mẹ tôi cũng đâu ngại ngùng gì con mà chẳng quản gian lao. Miễn sao con được trưởng thành dù thân gầy ốm đau mà chi. Từ khi lúc bé con ngây thơ cho đến nay nên người thành nhân ta, cũng không sao đời trong tay mẹ chớ che danh yêu các con. Con buồn nào hơn khi mẹ già con đã mất, con chờ về đây quỳ cứ nào quan tài. Mẹ hiền ơi, ta lại này mấy con xin tha tội trước lâm sàng. Lại thứ nhất các con cúi đầu mà tôi có làm phiền buồn gì đến mẹ, mẹ thứ ta cho các con. Hãy thứ hai nữa, con báo hiếu ơn đức mẹ dưỡng dục gù lao nuôi con lớn khôn. Lại thứ ba nữa, vĩnh biệt đưa mẹ ra phần mộ, hồn mẹ linh thiêng xin về đây chứng chiếu, phù hộ cho cháu con được mạnh khỏe an lành. Công ca như núi Tây Sơn, nghĩa mẹ như nước trong đông mà nguồn chảy ra. Công hương của mẹ các con chưa đáp đền hết được, mà giờ mẹ đã nằm im lìm trong bộ quan. Mấy lời cầu chúc các con xin khấn nguyện, nguyện cho mẹ được nhẹ nhàng nơi cõi phật non tiên. Giây phút thiêng liêng để tiễn đưa người mẹ, vĩnh viễn trao con an giấc ngủ muôn đời. Lời mẹ dạy khuyên con cháu khắc ghi trong tâm nhớ mãi, từ nay mất rồi hình bóng mẹ nay mẹ ra đi đã phủi sạch là nở trần ngàn tu an giấc ngủ bộ phần mẹ nằm sương. Các cháu nội cùng chơi cháu ngoài về đây thọ chết.
dứt khăn băng là đời bao đáp thăm ăn của người bà nấu bà ngoại dìu dắt chỉ bảo cho cháu trăm chiều. Nhưng giờ còn lại đây trong cổ quán tài bà nội bà ngoại của cháu ơi, thắp nén nhang xin bà chứng tí cho nỗi buồn của các cháu. Đây nén nhang tay mặt các cháu hồn linh, lại gửi bà nội bà ngoại kính yêu đã hy sinh cả cuộc đời mình, nuôi con dạy cháu nên người. Mà giờ này bà nổi không còn nữa, các cháu khăn tan tưởng nhớ bà nội dấu yêu, xin cầu linh hồn bà tiêu diêu không chánh dương theo gió mây mà giấc ngủ ngàn phương. Tuổi của cháu thơ ngày một lớn lên thì người bà nói lại càng thêm già yêu. Tay nội rung rung lần mò gãy trúc, mắt nội mờ đi vì năm tháng đã qua dần. Bà nội ơi, nay bà đã trả xong cái món nợ vô tâm, tự áo bóng trương nợ trần rửa sạch. Bà nội đã xa lìa xứ sở quê hương, bỏ lại gia đình mình cháu nhớ cháu thương, cút nhà tử lý nó quốc hệ kia lìa. Ôi hồn bà nội còn phản thất ở đâu đây, xin nội chứng ký cho nỗi buồn buồn đau không biết. Vì kể từ đây cháu mất bà ngoại rồi, thương đớn đau trong lòng, nhìn lên cổ con đổ lệ dân mi, chích mảnh khăn tan con nghe ngàn nghe trong lòng. Khi cháu còn thơ có người bà ngoại kính chiều dạy dỗ thì bà ngoại lại qua đời. Ngoại hiền ơi cho mối tình tâm đành chết đoạn ra đời, con nhìn di ảnh người bà ngoại trên ngọn đèn màu vàng hương khói đậm buồn như biển chích lấy hồn con. Ngoại ở nơi nào giờ bà ơi có hay, những mảnh xúc đồng đồng để đưa bà ngoại con đường sao vui. Đâu nhà xa lìa chính biết hết đời trong bà nén nhang con thành tâm cánh nguyện, hồn bà
trong mà tình yêu này trốn im đây. Bà ngoại ơi còn lại này đấy con linh mã hậu trước linh sàng cháu nội cháu ngoại cúi đầu ba lại để báo hiếu ơn đức sanh thành của người bà nội bà ngoại chiều dắt chở che cho đời cháu lớn khôn. Ôi cái nước mắt buồn hòa lẫn tan thương của các cháu nội cháu ngoại mấy ngày đêm qua để báo hiếu ơn đức của người bà nội bà ngoại. Giờ còn lại đây trong giây phút ngắn mỗi nửa sau giờ tiễn bà đi về nơi an nghỉ sao cùng. Rồi khi nhìn lên chỉ ánh suối lễ thương tàn bà nội ơi cháu thương bà biết bao bà xa đi được nhẹ nhàng thành thời cháu cắn nguyện cho linh hồn người bà nội bà ngoại dấu yêu an vẫn ngủ được nhẹ nhàng dương cằn đầy cháu khắc ghi nhớ mãi những lời khuyên dạy của người bà nội bà ngoại cho cháu sống trên đời với người ta. Từ nay bà đã ngủ yên rồi, giấc ngủ của nội trọn đời theo các bụi.